Món ăn tiếp theo trên bàn tiệc chính là rong biển cuộn chiên. Với phần nhân chả cá, hãy cắt nhỏ những sợi rong xanh, thêm hành tím, thành cua xé nhỏ, nêm nước mắm cho đậm đà. Trộn đều cho nhân dai mịn. Dàn mỏng nhân chả cá lên tấm rong biển lá kim, xếp thêm rong sợi xanh vào giữa rồi cuộn lại thật chặt tay. Thêm sốt mayonnaise, wasabi và rau ăn kèm nhé. Những cuộn tía tô như thế này sẽ khiến món ăn thành mát hơn. Với bột chiên, đầu bếp Trần Thái Bảo đã khuấy thêm nước đá lạnh. Đây chính là bí quyết giúp bột giòn tan và mỏng nhẹ sau khi chiên. Cắn ngập răng một miếng rong biển. Đầu tiên bạn sẽ cảm nhận được lớp vỏ giòn giòn dai dai. Sau đó là chả cá thơm ngọt lẫn vào những sợi sần sật mát lành. Chấm thêm một ít sốt nữa thì bao nhiêu cho đủ.